Tình yêu không có tuổi, nhưng sự cả tin thì có thể gây họa. Chỉ trong vòng 2 năm ngắn ngủi, Susanna Thayer, một người phụ nữ 64 tuổi đến từ Canada, đã trải qua 2 bi kịch tình yêu đau đớn. Lần đầu mất trắng $200.000 vì một bác sĩ ảo. Lần sau, rơi vào bẫy của một thầy giáo giả mạo và kết thúc trong nhà tù Hồng Kông với tội danh vận chuyển ma túy. Vậy điều gì đã khiến một người phụ nữ từng trải, thậm chí từng viết sách cảnh báo về lừa đảo, lại dễ dàng sập bẫy đến vậy? Kẻ chủ mưu đằng sau bi kịch này thực sự là ai? Và hắn đã lừa đảo Susanna như thế nào? Xin chào các bạn, mình là Thu Thảo. Chào mừng các bạn đến với kênh Tội Phạm Có Thật, nơi mỗi câu chuyện là một mảnh ghép của hiện thực nghiệt ngã và những bí mật tưởng chừng đã bị lãng quên. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một câu chuyện đau lòng về tình yêu và sự lừa dối, về nỗi cô đơn và khát khao hạnh phúc đã đẩy một người phụ nữ vào tận cùng của bi kịch. Nếu các bạn thấy nội dung của kênh hữu ích, đừng quên nhấn nút subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Tháng 9 năm 2022, truyền thông Canada và Hồng Kông đồng loạt đưa tin về một vụ bắt giữ chấn động tại sân bay quốc tế Hồng Kông. Một phụ nữ Canada bị cáo buộc vận chuyển trái phép hơn 1 kg cocaine. Nhưng điều khiến vụ án này trở nên đặc biệt không chỉ nằm ở số lượng ma túy lớn, mà còn ở thủ đoạn tinh vi đến khó tin của những kẻ buôn lậu. Chúng đã ép cocaine thành bột mịn, giấu kín trong những chiếc cúc áo nhựa rỗng ruột rồi khéo léo đính lên những bộ váy sặc sỡ. Ngay cả khi quan sát kỹ, việc phát hiện ra mánh khóe này cũng không hề dễ dàng. Nếu không có sự tinh nhạy của chó nghiệp vụ, số hàng cấm này có lẽ đã lọt qua cửa an ninh mà không bị phát hiện. Hình ảnh đăng tải trên các mặt báo cho thấy một người phụ nữ bị trùm kín đầu, 2 tay bị còng, 2 cảnh sát áp giải lên xe. Thủ đoạn tinh vi và liều lĩnh đưa ma túy vào Hồng Kông, nơi nổi tiếng với chính sách chống ma túy nghiêm ngặt bậc nhất thế giới, đã làm dấy lên câu hỏi: người phụ nữ này là ai? Phải chăng là một bà trùm lão luyện với những hình xăm kín người và kinh nghiệm đầy mình trong giới buôn bán ma túy quốc tế, hay là một mỹ nhân quyến rũ có khả năng luồn lách qua mọi mạng lưới an ninh? Sự thật gây sốc hơn cả những phỏng đoán trên. Người phụ nữ này là Susanna Thayer, 64 tuổi, đến từ thị trấn Bury, Yên Bình, thuộc tỉnh Ontario, Canada. Suốt cuộc đời, bà Thayer chưa từng có tiền án tiền sự, thậm chí chưa một lần vi phạm luật giao thông. Chuyến đi đến Hồng Kông này là lần đầu tiên bà xuất ngoại. Cuộc sống thường nhật của bà chỉ xoay quanh việc chăm sóc cháu ngoại và khu vườn nhỏ. Tại cơ quan điều tra, bà Thayer một mực kêu oan, khẳng định mình là nạn nhân của một vụ lừa đảo. Bà đến Hồng Kông với hy vọng gặp gỡ người yêu quen qua mạng, tìm kiếm một mối tình lãng mạn tuổi xế chiều, nhưng không ngờ lại bị lợi dụng, trở thành công cụ vận chuyển ma túy mà không hề hay biết. Một sự thật trớ trêu là chỉ cần tìm kiếm tên Susanna Thayer trên mạng, người ta sẽ phát hiện bà còn là một tác giả. Năm trước, bà xuất bản cuốn sách I've Been Conned, A Book for Dummies, Tôi đã bị lừa, cẩm nang phòng chống lừa đảo, được bày bán rộng rãi trên Amazon với nhiều phiên bản, từ bìa cứng, bìa mềm đến ebook, có giá dao động từ 8 đến hơn $20. Cuốn sách, như lời giới thiệu, đúc kết từ chính trải nghiệm cay đắng của tác giả khi bị lừa cả tình lẫn tiền, nhằm cảnh báo phụ nữ trung niên và lớn tuổi về những cạm bẫy trên mạng. Thật mỉa mai, chỉ vài tháng sau, khi chia sẻ kinh nghiệm phòng tránh lừa đảo, Susanna lại tự mình sa vào một bi kịch tương tự, thậm chí còn nghiêm trọng hơn khi vướng vào vòng lao lý. Để hiểu rõ hơn về chuỗi sự kiện như phim này, chúng ta cần quay ngược thời gian, trở về với mối tình đầu của Susanna. Khi 13 tuổi, Susanna gặp người chồng tương lai, một chàng trai nhút nhát đến từ thị trấn nhỏ. Tình yêu của họ nảy nở từ thuở thiếu thời và họ kết hôn khi vừa tròn 18 tuổi, cùng nhau xây dựng một gia đình hạnh phúc với 3 người con. Chồng Susanna, một cảnh sát tỉnh Ontario, luôn dành cho bà sự quan tâm, che chở chu đáo, đôi khi đến mức thái quá, có lẽ do ảnh hưởng từ nghề nghiệp. Chẳng hạn ông từng yêu cầu Susanna nghỉ việc và trở thành nội trợ khi nghe tin có đồng nghiệp nam kể chuyện cười nhạy cảm tại nơi làm việc của bà. Sau một lần Susanna suýt gặp tai nạn khi lái xe đi chợ, ông kiên quyết đưa đón bà suốt hàng chục năm. Trong gần 50 năm chung sống, câu nói quen thuộc mà Susanna thường nghe nhất là "em đứng yên đó, anh làm cho". Cuộc sống êm đềm được bao bọc trong tình yêu thương của Susanna bỗng chốc sụp đổ khi người chồng qua đời vì ung thư. Trước lúc lâm chung, ông không ngừng dặn dò các con phải thay ông chăm sóc, bảo vệ mẹ, bởi lẽ bà đã quen sống dưới sự che chở của ông suốt gần nửa thế kỷ. Chứng kiến mẹ mình héo hon, các con của Susanna không đành lòng. 5 năm sau khi Susanna trở thành góa phụ, họ ra sức động viên bà ra ngoài giao tiếp, tìm kiếm một người bạn đời mới để khỏa lấp nỗi cô đơn. Tuy nhiên thị trấn Bury quá nhỏ bé, Susanna nhanh chóng xem mặt hết những người đàn ông độc thân
phù hợp lứa tuổi trong vùng, nhưng không một ai khiến bà rung động. Lo lắng mẹ mình sẽ lại chìm đắm trong nỗi buồn, con gái bà, Angela Thayer, quyết định tặng bà một chiếc điện thoại thông minh cài đặt sẵn một số ứng dụng hẹn hò, với hy vọng bà có thể tìm thấy một người bạn tâm giao. Và món quà ấy đã phát huy tác dụng. Vài tháng sau, vào dịp Giáng sinh, Susanna dường như không rời chiếc điện thoại, liên tục nhắn tin. Bà còn hé lộ với con gái về khả năng con bà sẽ có một người bố mới. Cảm thấy mẹ có phần vội vàng, Angela gặng hỏi liệu bà đã tìm được người đàn ông phù hợp hay chưa. Susanna liền khoe với Angela ảnh chân dung người đàn ông bà quen qua mạng, giới thiệu ông ta là một bác sĩ tim mạch đang công tác tại Tổ chức Y tế Thế giới. Người đàn ông này tự xưng là William và họ đã bắt đầu trò chuyện, trao đổi tin nhắn. Dù Susanna không tiếc lời ca ngợi bạn trai mới, Angela vẫn không giấu được sự hoài nghi. Sau một hồi do dự, cô hỏi: "Mẹ đã gặp chú ấy ngoài đời chưa ạ?" Susanna thừa nhận là chưa và vội vàng giải thích rằng William đang ở Syria, tham gia xây dựng bệnh viện dã chiến cho người tị nạn theo dự án của Liên Hợp Quốc. Bà tin chắc rằng sau khi hoàn thành nhiệm vụ, William sẽ bay sang Canada để thăm bà. Bất chấp những lời khuyên can của con gái, Susanna vẫn một mực khẳng định William chính là định mệnh của đời mình. Và rồi điều không ai mong muốn đã xảy ra. Susanna bắt đầu chu cấp tiền bạc cho vị bác sĩ này. Chẳng bao lâu sau, Susanna ngỏ ý vay Angela $10.000 với lý do sửa chữa mái nhà. Linh cảm có điều bất thường, Angela gặng hỏi. Lúc này, Susanna mới tiết lộ rằng bạn trai bà đã bị bắt cóc khi đang làm nhiệm vụ và bọn bắt cóc đe dọa sẽ chặt tay ông ta nếu không nhận được tiền chuộc. Susanna nức nở, ông ấy là bác sĩ, mất một bàn tay thì làm sao phẫu thuật được nữa. Nghe xong, Angela không kìm được thốt lên. Bác sĩ mất một bàn tay, còn mẹ thì mất hết cả lý trí rồi. Cô lập tức yêu cầu mẹ cung cấp toàn bộ email, tin nhắn và lịch sử giao dịch với vị bác sĩ kia. Và những gì cô phát hiện ra thực sự gây sốc. Trong vòng nửa năm, vị bác sĩ đã viện đủ mọi lý do để vay tiền Susanna, từ vài nghìn đến vài chục nghìn đô la. Tổng số tiền Susanna đã chuyển cho ông ta lên tới hơn $200.000. Trước hàng loạt bằng chứng không thể chối cãi, Susanna vẫn một mực tin vào mối quan hệ này. Bà thậm chí còn đưa ra một tờ giấy chứng nhận kết hôn với vị bác sĩ kia và khẳng định: "Đấy, chúng tôi đã là vợ chồng hợp pháp. Tiền bạc qua lại cũng chỉ là tài sản chung thôi mà." Angela tức giận đến tột độ. Hai người thậm chí còn chưa từng gặp mặt. Kết hôn kiểu gì vậy? Không còn cách nào khác, cô đành đưa Susanna đến trình báo tại đồn cảnh sát địa phương. Tại đây, viên cảnh sát nhìn người phụ nữ góa bụa với ánh mắt đầy ái ngại. "Thưa bà đã trở thành nạn nhân của một băng nhóm lừa đảo quốc tế. Chúng tôi có thể tiếp nhận vụ việc, nhưng quá trình điều tra sẽ rất khó khăn, có thể kéo dài nhiều năm và khả năng thu hồi lại số tiền là rất thấp." Để chứng minh cho Susanna thấy sự thật, một chuyên gia máy tính tại đồn cảnh sát đã tiến hành tìm kiếm ngược hình ảnh của vị bác sĩ trên mạng. Kết quả không nằm ngoài dự đoán, người đàn ông trong ảnh là một công dân Úc hoàn toàn bình thường, với vẻ ngoài giản dị, phong thái của một người đàn ông trung niên. Bức ảnh này đã bị các nhóm lừa đảo sử dụng trong suốt hơn một thập kỷ qua. Chúng tạo ra vô số vỏ bọc khác nhau cho anh ta, từ bác sĩ, cựu chiến binh đến giám đốc công ty, thêu dệt nên những câu chuyện sang trọng với xe hơi, máy bay riêng, tạo dựng một hình mẫu lý tưởng cho các vụ lừa đảo tình cảm. Còn tờ giấy chứng nhận kết hôn, dĩ nhiên chỉ là một sản phẩm giả mạo. Nhưng bi kịch không dừng lại ở đó. Vì vị bác sĩ kia chỉ chấp nhận tiền mặt, Susanna không chỉ dốc sạch tiền tiết kiệm mà còn vay mượn thêm nhiều khoản nợ nhỏ với lãi suất cao. Số nợ ngày một phình to, vượt quá khả năng chi trả của bà. Cuối cùng Susanna buộc phải bán đi căn nhà và đến ở nhờ nhà con gái. Chứng kiến mẹ ngày càng suy sụp, Angela hết sức lo lắng. Cô khuyên mẹ không nên tìm kiếm bạn bè trên mạng nữa, đồng thời gợi ý bà viết về trải nghiệm bị lừa của mình. Cô cho rằng việc này không chỉ giúp mẹ giải tỏa tâm lý mà còn có thể giúp đỡ những người khác tránh rơi vào cạm bẫy tương tự. Nhưng rồi, những gì xảy ra sau đó khiến Angela chỉ ước mình chưa từng đưa ra lời khuyên ấy. Vậy, chuyện gì đã xảy ra? Ban đầu, mọi việc diễn ra khá thuận lợi. Do đánh máy chậm, Susanna thường viết tay vào sổ nhật ký rồi mới chép lại vào máy tính. Bà đăng tải câu chuyện của mình lên trên một trang web dành cho những nạn nhân của lừa đảo tình cảm. Bài viết nhanh chóng thu hút đông đảo độc giả, giúp Susanna kết nối với nhiều người cùng cảnh ngộ. Họ tìm thấy sự đồng cảm và chia sẻ trong câu chuyện của bà. Thậm chí nhiều người còn muốn Susanna giúp họ viết lại câu chuyện của chính mình. Giữa những độc giả đó, có một người đàn ông đến từ California tên là James nổi bật hơn cả. Ông ta không chỉ đọc hết bài viết của Susanna trong một đêm, mà còn hết lời khen ngợi tài năng viết lách
cũng như sự dũng cảm của bà. James còn tận tình góp ý về cách hành văn cho Susanna. Phải thừa nhận rằng James có một con mắt tinh tường. Những chương được ông chỉnh sửa, cả về từ ngữ lẫn cấu trúc, đều trở nên rõ ràng và mạch lạc hơn rất nhiều. Nhận thấy khả năng của James, Susanna bắt đầu hỏi anh về kỹ năng viết, và James rất nhiệt tình hướng dẫn. Dần dần mối quan hệ giữa hai người trở nên thân thiết, vừa là bạn bè, vừa là thầy trò. Khi mối quan hệ giữa Susanna và James ngày càng thân thiết, Susanna bắt đầu tò mò về người đàn ông bí ẩn này. Bà thắc mắc về vốn kiến thức văn học uyên bác của ông, liệu ông có phải là một nhà văn chuyên nghiệp. James khiêm tốn cho biết mình chỉ là một giáo viên tiếng Anh trung học với niềm đam mê văn chương và từng xuất bản một cuốn sách thiếu nhi. Ông cũng gửi cho Susanna một bức ảnh chân dung. Dù không điển trai như vị bác sĩ trước đó, James toát lên vẻ ngoài ấm áp và dễ mến. Ông chia sẻ về cuộc sống hôn nhân đổ vỡ với một người phụ nữ Thái Lan quen biết qua mạng. James kể rằng ông đã bị cô ta mê hoặc bay sang Thái Lan kết hôn, nhưng ngay sau đó có được thẻ xanh, cô ta đã ly hôn, cũng đi một nửa tài sản của ông và còn ngoại tình. Sau cú sốc tình cảm đó, James quyết định đến châu Phi làm giáo viên tình nguyện. Nghe câu chuyện của James, Susanna cảm thấy mình vẫn còn may mắn. Bà chỉ bị lừa tiền, còn James mất cả tình lẫn tiền. Sự đồng cảm và lòng thương xót đã nhen nhóm một tình cảm đặc biệt trong lòng Susanna dành cho James. Tuy nhiên, Angela lại tỏ ra hết sức cảnh giác. Một người đàn ông độc thân, tốt bụng, yêu xa, chưa từng gặp mặt. Tất cả đều quá quen thuộc với kịch bản lừa đảo mà mẹ cô từng trải qua. Liệu đây có phải là một cái bẫy khác? Mặc cho những lo ngại của con gái, Susanna dường như không nhận ra sự tương đồng giữa thầy giáo James và bác sĩ William. Bà một lần nữa rơi vào lưới tình, đắm chìm trong những cuộc trò chuyện bất tận với James về đủ mọi chủ đề, và rồi một mối tình hoàng hôn chớm nở. Chứng kiến mẹ mình say đắm trong mối tình mới, các con của Susanna vừa lo lắng vừa bất lực. Tuy nhiên, Susanna có những lập luận riêng để bảo vệ tình yêu của mình. Bà cho rằng mục đích của lừa đảo là tiền bạc, nhưng hiện tại bà đã trắng tay, không còn gì để mất. Hơn nữa, James chưa từng yêu cầu bà bất kỳ khoản tiền nào, thậm chí còn thỉnh thoảng gửi tặng bà những món đồ thủ công nhỏ từ châu Phi. Khi Susanna quyết định tự xuất bản cuốn sách của mình trên Amazon, James đã đặt mua trước 20 bản để ủng hộ. Hành động này khiến Susanna vô cùng cảm động. Bà khoe với con gái rằng kẻ lừa đảo nào lại chịu chi tiền như vậy. Đây chắc chắn là tình yêu đích thực. Không chỉ vậy, Susanna còn viết lời tựa trong sách để cảm ơn James vì sự giúp đỡ và ủng hộ, đồng thời đăng kèm những bức thư tình nồng nàn của hai người ở cuối cuốn sách, như một lời khẳng định với độc giả rằng tình yêu đích thực vẫn tồn tại, ngay cả khi đã từng trải qua những tổn thương. Thấy mẹ đã hoàn toàn chìm đắm trong tình yêu, Angela đành buông xuôi, tự an ủi rằng ít nhất lần này mẹ cô cũng không mất tiền, coi như một niềm vui tuổi già. Nhưng rồi vài tháng sau, Susanna bất ngờ tuyên bố sẽ đến châu Phi gặp James. Angela sững sờ, lo lắng hỏi mẹ sẽ đi đâu, làm gì ở châu Phi. Khi Susanna nói sẽ đến Ethiopia, Angela càng thêm hoang mang, bởi cô biết rằng Ethiopia không phải là nơi sinh sống của voi và hươu cao cổ như lời James đã nói. Susanna hào hứng giải thích rằng James sẽ lo liệu vé máy bay và mọi chi phí cho chuyến đi, đồng thời vẽ ra viễn cảnh được khám phá thảo nguyên châu Phi, ngắm nhìn những loài động vật hoang dã. Tháng 3 năm 2022, tấm vé máy bay được gửi đến cho Susanna. Tuy nhiên, điểm đến không phải là Utopia thơ mộng như lời James hứa hẹn, mà là Addis Ababa, thủ đô của Ethiopia. Sự khác biệt giữa hai địa danh này quá rõ ràng, khiến gia đình và bạn bè Susanna hết sức lo lắng và ra sức can ngăn bà thực hiện chuyến đi. Tuy nhiên, Susanna vẫn kiên quyết lên đường. Bà tự tin khẳng định James không có lý do gì để lừa gạt một người phụ nữ đã ngoài 60 tuổi, không còn sức lao động, đi lại khó khăn, thậm chí bán nội tạng cũng chẳng ai mua. Bà còn làm một bản cam kết tự chịu trách nhiệm cho mọi rủi ro, bao gồm cả việc bị bắt cóc, và cam đoan gia đình sẽ không phải chi trả bất kỳ khoản tiền chuộc nào. Trước sự quyết tâm của mẹ, Angela chỉ biết tiễn bà ra sân bay trong tâm trạng nặng trĩu. Dù vậy, cô vẫn đăng ký dịch vụ truyền vùng quốc tế và kích hoạt định vị trên điện thoại của mẹ để có thể theo dõi bà bất cứ khi nào có kết nối wifi. Sau gần 40 giờ đồng hồ chờ đợi mỏi mòn, Angela nhận được tin nhắn báo rằng mẹ đã đến Addis Ababa an toàn và đang lưu trú tại một khách sạn sang trọng. Trong 2-3 tuần tiếp theo, Susanna liên lạc với gia đình hàng ngày, kể về cuộc gặp gỡ với James và những trải nghiệm tuyệt vời tại châu Phi. Bà miêu tả James là một người đàn ông tuyệt vời, tâm đầu ý hợp với bà. Ông đã đưa bà đi tham quan thảo nguyên, chiêm ngưỡng thiên nhiên hùng vĩ và làm quen với người dân địa phương,
Susanna còn gửi ảnh về để chứng minh cho những lời mình nói. Tuy nhiên, Angela nhận thấy một điểm bất thường. Trong tất cả các bức ảnh đều không có sự xuất hiện của James, một người đàn ông da trắng. Thậm chí trong một đoạn video ngắn quay cảnh Susanna đang trên đường đến công viên động vật hoang dã, người lái xe lại là một người đàn ông da đen đeo kính râm. Chất lượng những bức ảnh Susanna gửi về cũng chuyên nghiệp đến mức khó tin là do một người phụ nữ 60 tuổi chụp bằng điện thoại. Khi con gái thắc mắc, Susanna giải thích rằng James không thích chụp ảnh và đã thuê một tài xế kiêm nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp, người từng cộng tác với nhiều tạp chí. Trước thái độ nghi ngờ của con gái, Susanna khẳng định James đã chi trả mọi chi phí cho chuyến đi của bà, từ ăn ở đến đi lại, và đề nghị con gái kiểm tra tài khoản ngân hàng của mình nếu không tin. Đối với Susanna, việc ai đó có chi trả cho bà hay không chính là thước đo duy nhất để đánh giá họ có phải là kẻ lừa đảo hay không. Và khi kiểm tra tài khoản, Angela phát hiện mẹ mình quả thực không có bất kỳ khoản chi tiêu nào, ngoại trừ việc mua một đôi dép, món quà lưu niệm duy nhất cho chuyến đi châu Phi mà bà đã chụp ảnh lại. Không từ bỏ nghi ngờ, Angela đã gửi ảnh người tài xế da đen cho một đồng nghiệp người châu Phi để nhờ xác minh. Sau khi xem xét kỹ lưỡng, người đồng nghiệp nhận định rằng dựa trên đặc điểm ngoại hình và giọng nói, người đàn ông này có nhiều khả năng đến từ Tây Phi, cụ thể là Nigeria hơn là Ethiopia. Nigeria vốn được biết đến là một trong những ổ lừa đảo trên thế giới, nơi tội phạm thường nhắm vào phụ nữ da trắng lớn tuổi, cô đơn để lừa đảo tiền bạc hoặc lợi dụng họ nhằm mục đích nhập cư. May mắn thay, visa du lịch của Susanna sắp hết hạn và bà sẽ sớm trở về Canada. Tuy nhiên, chỉ một ngày trước khi lên đường, Susanna gửi cho Angela ảnh một chiếc vali nhỏ chứa đầy quần áo mới, cho biết đó là quà của James. Bà hào hứng khoe rằng quần áo rất đẹp và cả nhà có thể cùng nhau lựa chọn khi bà về. Susanna thậm chí còn mặc thử một chiếc váy trắng và tự soi gương, cảm thấy vô cùng hài lòng. Nhưng niềm vui ngắn chẳng tay gang, chỉ mười mấy tiếng sau, hình ảnh Susanna vẫn trong chiếc váy trắng ấy tràn ngập trên các mặt báo, cùng thông tin bà bị bắt giữ tại sân bay Hồng Kông vì liên quan đến một đường dây buôn lậu ma túy quốc tế. Angela bàng hoàng chết lặng. Cô hiểu rõ luật pháp hà khắc của Hồng Kông đối với tội phạm ma túy, và số lượng cúc áo chứa ma túy trong chiếc vali kia đủ để khiến mẹ cô đối mặt với án tù chung thân. Sâu chuỗi lại toàn bộ sự việc, gia đình Susanna tin rằng thầy giáo James chính là kẻ lừa đảo đầu tiên, chỉ thay tên đổi họ và dùng một bức ảnh mới để tiếp cận bà. Nhưng lần này, thay vì moi tiền, hắn đã lên một kế hoạch tàn độc hơn nhiều. Angela lập tức bay sang Hồng Kông tìm mọi cách để minh oan và giải cứu cho mẹ. Trong thời gian ở Hồng Kông, Susanna còn nhận được sự hỗ trợ không chính thức từ linh mục John Witherspoon, người đã từng giúp đỡ rất nhiều người nước ngoài rơi vào cảnh tương tự. Sau 274 ngày giam giữ, gần 9 tháng, Susanna bất ngờ được trả tự do vào ngày 27 tháng 5 năm 2023 mà không có bất kỳ lời giải thích nào. Bà trở về Canada, được gia đình và cộng đồng chào đón, hỗ trợ để vượt qua cú sốc tinh thần quá lớn này. Cuộc điều tra vẫn tiếp diễn sau khi Susanna trở về quê nhà. Bà đã giao nộp chiếc điện thoại di động của mình cho cảnh sát Barrie. Tại Hồng Kông, luật sư Michael Arthur, người đã hỗ trợ cho Susanna, tiếp tục nỗ lực tìm hiểu lý do bà được trả tự do một cách đột ngột. Ông chia sẻ, tôi đã soạn thảo một lá thư để bà ấy gửi cho cơ quan công tố Hồng Kông, yêu cầu giải thích về việc hủy bỏ vụ án. Về giả thuyết của mình, ông cho biết, tôi thực sự không biết, đó là một bí ẩn. Tôi chưa từng gặp trường hợp nào như vậy. Rất bất thường, có thể chương trình truyền hình đã có tác động nào đó, nhưng cũng có thể không. Trong khi đó, tại Barrie, Susanna hy vọng cảnh sát có thể truy ra kẻ chủ mưu đã đẩy bà vào tình cảnh khốn cùng này. Các chuyên gia về tội phạm nhận định trường hợp của Susanna không phải là hiếm gặp. Việc lợi dụng những phụ nữ đang yêu, đặc biệt là những người lớn tuổi, da trắng, chưa từng có tiền án tiền sự để vận chuyển ma túy là một thủ đoạn không mới của tội phạm. Những đối tượng này thường ít bị nghi ngờ hơn tại các cửa khẩu. Có khả năng Susanna bị bắt chỉ vì một trong những bộ quần áo bà mặc có vương mùi ma túy, đủ để chó nghiệp vụ phát hiện. Đây là một bài học đắt giá. Các chuyên gia khuyên cáo rằng dù là người yêu hay bất kỳ ai, với bất kỳ lý do gì, tuyệt đối không nhận hay giữ hộ đồ của người khác khi xuất nhập cảnh, vì bạn không bao giờ biết được thứ gì ẩn chứa bên trong. Vậy còn bạn nghĩ gì về những câu chuyện như thế này? Có bao giờ bạn đã từng nghĩ rằng mình có thể trở thành nạn nhân của những trò lừa đảo tinh vi? Hãy suy nghĩ và chia sẻ cảm nhận của bạn. Và đừng quên nhấn like và subscribe kênh Tội Phạm Có Thật để tiếp tục khám phá những câu chuyện và bài học đắt giá khác. Hẹn gặp lại các bạn vào 18 giờ 30 phút hàng ngày.